Chào mừng các bạn quay trở lại với Khoa học và Khám phá. Video này là phần 2 của series Những bí ẩn của mặt trăng. Nếu bạn nào chưa xem phần 1, mình có để link ở dưới phần mô tả nhé. Và chúng ta hãy cùng tiếp tục đến với bí ẩn thứ 3, niên đại của đá trên mặt trăng. Khi nói đến nguồn gốc của mặt trăng, các nhà khoa học trước đây cho rằng có 3 khả năng. Khả năng thứ nhất được gọi là thuyết trái đất bắt giữ, có nghĩa là mặt trăng ban đầu là một tinh thể trong không gian và khi đi qua gần trái đất thì nó bị trái đất bắt giữ và trở thành vệ tinh của trái đất. Thứ hai là thuyết cùng nguồn gốc. Trong quá trình phát triển của hệ mặt trời giống như một đám mây và sương mù, từ từ ngưng tụ thành một trái đất và một mặt trăng phát triển ở bên cạnh nó. Khả năng thứ ba được gọi là thuyết vụ nổ, cũng gọi là thuyết phân chia, có nghĩa là trái đất đột ngột nổ tung, một phần bị đẩy ra ngoài để trở thành mặt trăng. Chúng ta hãy cùng phân tích 3 giả thuyết này nhé. Hãy bắt đầu với thuyết trái đất bắt giữ. Mặt trăng có đường kính tương đương 27% trái đất, rồi vô tình bị hút vào quỹ đạo của trái đất. Trong mắt các nhà thiên văn học, đây là một hiện tượng cực kỳ khó xảy ra. Góc của quỹ đạo của hành tinh mà mặt trăng tiến vào phải cực kỳ chính xác, sai một chút cũng không được, nếu không cẩn thận, sẽ dễ bị các hành tinh lớn khác trong hệ mặt trời chụp lại. Ngay cả khi mặt trăng tình cờ đi vào quỹ đạo của trái đất ở một góc chính xác như vậy, thì nó phải là quỹ đạo hình elip có thể quay quanh trái đất, chứ không phải quỹ đạo tròn hoàn hảo như hiện tại của mặt trăng. Vậy, thuyết cùng nguồn gốc và lý thuyết vụ nổ có khả năng xảy ra như thế nào? Chúng có liên quan đến bí ẩn của đá mặt trăng. Hiện tại, tảng đá cổ nhất được tìm thấy trên trái đất có tuổi đời hơn 4 tỷ năm và được hình thành trong quá trình lịch sử địa chất trái đất vào niên đại Hardin. Armstrong, phi hành gia đầu tiên hạ cánh xuống khu vực Metranquilities của mặt trăng, đã đi bộ nhẹ nhàng trên bề mặt mặt trăng. Khi khom lưng nhặt một tảng đá từ bề mặt mặt trăng, Armstrong không bao giờ nghĩ rằng tảng đá đó lại có niên đại hơn 3,6 tỷ năm. Trong một số lần đổ bộ lên mặt trăng sau đó, tuổi của những tảng đá được các phi hành gia mang về từ bề mặt của mặt trăng không giống nhau, một số có niên đại 4,3 tỷ năm tuổi và một số hơn 4,5 tỷ năm tuổi. Các mẫu đất mặt trăng do tàu vũ trụ Apollo 11 mang về được cho là có niên đại 4,6 tỷ năm. Đây là thời đại mà hệ mặt trời mới hình thành, đó là lý do tại sao những tảng đá cổ xưa như vậy không nên xuất hiện trên bề mặt của mặt trăng. Còn bất ngờ hơn cả những điều đó, các nhà khoa học đã sử dụng phương pháp xác định Caliagon để đo các loại đá trên bề mặt mặt trăng và phát hiện ra rằng một số đá trên bề mặt mặt trăng đã có 7 tỷ năm tuổi. Nói cách khác, mặt trăng không chỉ già hơn trái đất và mặt trời, mà nó còn gần bằng tuổi vũ trụ, điều này thật khó tin. Ngay cả từ những ước tính niên đại bảo thủ nhất, thì mặt trăng đã có lịch sử từ 5 đến 10 tỷ năm. Tuổi này cho thấy rằng, mặt trăng hoàn toàn không phải là một thứ gì đó trong hệ mặt trời, và theo lẽ tự nhiên, nó sẽ không cùng sinh ra với trái đất, và nó cũng không phải là tách ra từ trái đất. Còn rất nhiều bí ẩn nữa của mặt trăng, chẳng hạn như từ trường thấp của mặt trăng, lực hấp dẫn của mặt trăng không liên quan gì đến mật độ và khối lượng của nó, và có những kim loại không thể tồn tại tự nhiên trên mặt trăng, hoặc mùi mặt trăng giống như thuốc súng và tín hiệu từ mặt trăng, vân vân. Nhiều khám phá kỳ lạ này, cũng như kết quả nghiên cứu khoa học đáng ngạc nhiên đã tiết lộ rằng mặt trăng là một thiên thể cực kỳ bất thường. Nếu giả định mặt trăng là một thiên thể rỗng nhân tạo, thì hầu hết những bí ẩn về mặt trăng do các phi hành gia khám phá đều có thể được giải đáp một cách thỏa đáng. Trên thực tế, khi chúng ta tháo dỡ khung tư tưởng hạn hẹp của mình, dùng lý trí để phân tích, thì chúng ta sẽ thấy rằng nhiều hiện tượng không thể giải thích được thực ra rất đơn giản. Tinh thần tìm kiếm chân lý là tôn chỉ cao nhất trong nghiên cứu khoa học. Nếu vượt ra khỏi khuôn khổ tư tưởng của người đi trước, không khó để tưởng tượng rằng nhiều nghiên cứu khoa học sẽ có bước nhảy vọt rất nhanh. Vậy nếu mặt trăng thực sự là nhân tạo, thì ai đã tạo ra nó? Nó được làm như thế nào? Mục đích của việc tạo ra mặt trăng là gì? Giống loài với nền văn minh công nghệ tiên tiến đã làm nên mặt trăng đã đi đâu? Tại sao có những tảng đá trên mặt trăng còn lâu đời hơn trái đất? Hoặc cũng có thể, nền văn minh nhân loại không phải chỉ một lần này. Đây là quan điểm mới nhất của các nhà khảo cổ học hiện đại.
Mặc dù công chúng cho rằng quan điểm này khó tin như một điều tưởng tượng, nhưng rất nhiều bằng chứng khảo cổ học đã khẳng định mạnh mẽ bản chất khoa học của học thuyết này. Vào năm 2024, NASA có kế hoạch gửi các phi hành gia lên mặt trăng một lần nữa. Họ sẽ gửi một nam và một nữ phi hành gia đầu tiên lên mặt trăng và sau đó thực hiện các nhiệm vụ khác. Nếu kế hoạch năm 2024 thành công, đây sẽ là lần thứ 2 kể từ năm 1972 các phi hành gia có thể đi bộ trên bề mặt của mặt trăng. Bí ẩn thứ 4, mật độ, khối lượng và lực hấp dẫn kỳ lạ của mặt trăng. Các phi hành gia lần đầu tiên đáp xuống mặt trăng để cắm lá cờ Mỹ vào đất, họ thay nhau đào đất, nhưng họ chỉ cắm được cột cờ xuống sâu vài cm. Mấy lần sau, các phi hành gia đã mang khoan điện lên mặt trăng, nhưng cũng chỉ khoan được tối đa 75 cm. Nếu ở trên trái đất, họ có thể dễ dàng khoan được sâu 360 cm. Có thể thấy rằng mật độ bề mặt của mặt trăng rất lớn. Hơn nữa, các mẫu đá mặt trăng do các phi hành gia Apollo 11 và 12 mang về cũng đã được kiểm nghiệm, mật độ của chúng cao hơn nhiều so với đá trên trái đất. Mật độ của đá trên trái đất là 2,7 đến 2,8 gram trên cm khối, trong khi tỷ trọng của đá mặt trăng là 3,2 đến 3,4 gram trên cm khối. Dựa vào tính toán này, các nhà khoa học tin rằng nếu mặt trăng là đặc thì khối lượng riêng của mặt trăng phải lớn hơn của trái đất, đồng thời tổng khối lượng và lực hấp dẫn của mặt trăng cũng sẽ lớn hơn. Tuy nhiên, tình hình thực tế lại khiến họ bất ngờ. Theo tính toán, mật độ trung bình của mặt trăng là 3,33 gram trên cm khối, thấp hơn so với mật độ trung bình 5,5 gram trên cm khối trên trái đất, tức là chênh lệch gần một nửa. Mặt trăng không chỉ nhẹ hơn tưởng tượng, lực hấp dẫn của nó chỉ bằng 1/6 lực hấp dẫn của bề mặt trái đất. Nhà khoa học nổi tiếng người Mỹ và từng đoạt giải Nobel, tiến sĩ Harold Urey cho rằng điều này là do sự trống rỗng của mặt trăng gây nên. Chuyên gia về mặt trăng Hubert C. Wilkins của Hiệp hội Thiên văn học Hoàng gia Anh trong cuốn sách Mặt trăng của chúng ta thậm chí còn ước tính rằng trong mặt trăng có một lỗ hổng với thể tích khoảng 1.400 dặm Anh lập phương. Nhà khoa học nghiên cứu về các hành tinh, giáo sư Sean Solomon, người đang giữ chức vụ giám đốc đài quan sát trái đất của Đại học Columbia, cũng viết: theo những quan sát của tàu quỹ đạo mặt trăng, chúng tôi đã có được rất nhiều kiến thức về mặt trăng, đặc biệt là về lực hấp dẫn. Nói cách khác, bên trong mặt trăng có khả năng là rỗng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video. Nếu thấy video này hay, đừng quên like và đăng ký để nhận những video mới nhất từ khoa học và khám phá nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.